Chào mừng bạn đến với kênh Pink Styles. Liệu những cao thủ giang hồ chỉ dùng lá bài đơn diện có thể phá giải được lực của song hồ quyền trứ danh đến từ thần đội không? Chư vị anh hùng, hoan nghênh chư vị trở lại Nhất Bình Đường. Chúng ta hãy cùng nhau điểm qua trận giao hữu tại võ đài Khang Lạc thể dục. Vị cao thủ xuất chiêu với vợt dọc chính là Lương Hoàng sư phụ. Lương sư phụ là bậc trưởng lão theo lối truyền thống, sử dụng lối đánh cốt vợt dọc kinh điển. Lương sư phụ lại vận dụng tuyệt kỹ hổ quyền nhân diện Hà Mã đang thịnh hành trong giới giang hồ. Lương sư phụ dùng bộ côn bảng ngũ tuyến CB5 lai để giam hãm thế trận. Tuyệt học phòng thủ của Lương sư phụ không phải là kiểu ra đòn bạo tàn như những tay hào hán chủ lực, mà là lối đánh theo kiểu phòng ngự toàn diện, dựa vào bộ pháp chân. Tuy nhiên, đòn phòng thủ này của ông ta lại mang dáng vẻ hình vòng cung, vừa phẳng vừa cong, một công phu phòng thủ kín kẽ. Điều này gợi nhớ đến chiêu thức chữ đánh chặn gấp kiểu Nhật Bản trong truyền thuyết về Liễu Thôn. Trương Mộng đã đoạt được ván thứ hai. Dù tỷ số xích sau 7-8, hiện tại tỷ số tổng đã là 1-1. Giang hồ lại thêm sóng gió. Trương Mộng đã được tu luyện qua các giáo phái bóng bàn nhau từ thuở bé. Y cũng từng là đệ tử ngoại môn của phái Hà Bắc một thời gian. Trong lúc trận đấu đang diễn ra, Lương sư phụ đã nhanh chóng đoạt lấy 2 điểm nhờ vào 2 cú phạm quy khi giao bóng của đối thủ. Chiêu hoạt cầu bóng trượt này của Lương sư phụ chính là tuyệt kỹ trấn phái đặc trưng của ông. Chư vị hãy chú ý quan sát. Ông ta đã dùng chính bề mặt vợt gai dài trên gai ngắn để thực hiện cú trượt bóng hiểm hóc này. Lương sư phụ đang dẫn trước 2-1 về tổng set và 8-5 về điểm số, vẫn nắm vững thế trận, không hề cho đối thủ cơ hội xoay chuyển càn khôn. Hoàn hô. Tuy nhiên, chiêu vừa rồi của đối thủ đã khiến Trương Mộng bị choáng váng đôi chút, chém một cú đại cước vào góc xa bằng tay thuận, khiến bộ pháp bước chân của đối thủ không kịp thời theo sau, bị lỡ nhịp. Trương Mộng đã kịp thời lấy lại thế thượng phong, giành lấy ván đấu, đẩy trận chiến sang hiệp thứ tư. Hiện tại, tỷ số đã là 2-2, chuẩn bị bước vào trận chiến phân định thắng bại ván quyết định. Chúng ta hãy cùng nhau luận giải về chiêu đường giữa của Lương sư phụ. Dù sao đi nữa, vị hảo thủ kia Trương Mộng có vẻ vẫn hơi bị động trong việc vận lực phòng thủ. Thầy Lương đã tung ra một cúp đường thẳng lớn đại trực tuyến, xuất chiêu thành công, đoạt lấy điểm số sinh tử này. Đây chính là sự thành công của lối đánh cốt vợt dọc trực phách trên võ đài lúc này, chính là ưu thế tuyệt đối của môn phái này. Sau khi đối thủ phòng thủ thất bại, Lương sư phụ đã giành chiến thắng với tỷ số cách biệt. Vậy, Vương Sở Du, cao thủ mặt vợt gai dài của đội Bắc Kinh trước đây, rốt cuộc lợi hại đến mức nào? Hãy cùng chiêm ngưỡng một màn tỉ thí giữa Vương Sở Du và Trương Cường.
Chuyện gì đang xảy ra vậy? Trần Mộng vừa khai cuộc đã bị thiên tài thiếu nữ Nhật Bản đánh cho tan tác. Tỷ số 7-0, liệu Trần Mộng, người có khởi đầu không mấy suôn sẻ, có thể chuyển nguy thành an? Xin chào mọi người, chào mừng quý vị trở lại với Nhất Phẩm Bàn Luận. Chúng ta hãy cùng bắt đầu. Trận đấu giữa Trần Mộng và Hayato Hina. Ngay trong ván đầu tiên, Hayato Hina đã ra tay tàn khốc. Hiện tại đang dẫn trước với tỷ số 7-0. Dĩ nhiên, điều này cũng liên quan đến thói quen khởi động chậm chạp của Trần Mộng. Hayato Hina, cô ấy sinh năm 2000, còn Trần Mộng sinh năm 1994. Hai bên chênh lệch nhau 6 tuổi. Trần Mộng cần phải nhanh chóng xốc lại tinh thần. Hayato Hina đã kết thúc ván đầu tiên với tỷ số 11-3. Phong cách chiến đấu của Hayato Hina quả thực rất hung hãn. Khi ra đòn, cô ấy luôn giữ trọng tâm rất thấp, chất lượng bóng cực cao. Trong đội nữ Nhật Bản, thể hình của cô ấy khá cao. Đây cũng là một lợi thế bẩm sinh so với Hayato Hina. Trần Mộng sức mạnh nội tại sẽ thâm hậu hơn một chút, khả năng tấn công và phòng ngự cân bằng, gần như không có sơ hở. Giờ là ván thứ hai, tỷ số đang là 5-5. Tiểu điểm tâm Hayato Hina. Chủ yếu dùng tốc độ trên sân để điều động Trần Mộng, bởi vì cô ấy là vận động viên thuận tay trái. Mặc dù đường bóng tấn công của cô ấy khiến Trần Mộng có chút không quen, nhưng đến những điểm số quan trọng sau 9 điểm, Trần Mộng vẫn thể hiện sự lão luyện hơn, nối liền 2 điểm, giành chiến thắng ván đấu với tỷ số 11-9. Ở hiệp 2 này, Trần Mộng cần phải tập trung vào việc khống chế, hóa giải 3 loại cầu nổi float balls. Phải hóa giải được những đường cầu chất lượng và đầy biến hóa của đối thủ. Tuyệt đối không thể chỉ là những cú đánh trung gian đơn giản. Nàng tiểu ngọt ngào Hayato Hina đã giành được lợi thế dẫn tuyệt đối trong ván thứ 3. Nàng lại tìm thấy được cái trạng thái nóng như lửa đốt ở ván đấu này. Từ thế bị dẫn 1-5, Trần Mộng đã liên tiếp giành được 4 điểm, cân bằng tỷ số 5-5 như thể trận đấu vừa mới bắt đầu. Đây cũng là một điểm yếu cố hữu của Trần Mộng. Lúc này, Trần Mộng cần phải nhanh chóng khơi dậy nội lực. Tiểu ngọt ngào tung ra một cú giao bóng xoáy khó lường green spin.
Đây là một chiêu thức hiếm thấy trong giới nữ nhân bóng bàn. Ngay khoảnh khắc then chốt đó, huấn luyện viên đã kịp thời hô dừng trận đấu T1. Mỗi đấu thủ chỉ có một cơ hội dừng trận T1. Việc sử dụng cơ hội này như thế nào chính là bài kiểm tra đẳng cấp của vị quân sư huấn luyện viên. Cuối cùng, Trần Mộng đã xuất chiêu hạ gục đối thủ với tỷ số 12-10. Sau ván thứ 3, tỷ số hiện tại là 2-1 nghiêng về Hayata. Nàng luôn ra sân với tinh thần chiến đấu sục sôi. Lực xung kích của nàng mạnh mẽ hơn hẳn các đối thủ cùng trang lứa, nhưng đôi khi nàng lại có vẻ hơi nóng máu quá kích động. Gần như mỗi đường bóng đều chủ động dùng hết sức lực để tấn công, dẫn đến nhiều lỗi đánh hỏng vô vị. Trần Mộng tung ra một cú hồi mã thương tuyệt đẹp, giành lấy điểm số quý giá này. Đây chính là minh chứng cho nội lực thâm hậu của nữ cao thủ Trần Mộng. Tiểu Ngọt Ngào vươn lên dẫn trước 8-7, ván thứ tư kết thúc, tổng tỷ số là 2-2, cả hai quay về vạch xuất phát. Huấn luyện viên trưởng bên ngoài sân đấu của Trần Mộng là Mã Lâm Malin, Mã Lâm, đồng thời cũng là huấn luyện viên quản lý của Lưu Thi Văn Lưu Siwen. Tiểu Ngọt Ngào vươn lên dẫn trước 3-2, nàng ấy đánh rất chủ động. Hayata tung ra 2 cú phòng thủ chọn điểm liên tiếp, nhanh chóng giành được điểm số này. Tốc độ phòng thủ cận bàn của nàng thực sự nhanh hơn nhiều so với phòng thủ thông thường. Sau khi gồng mình chống đỡ một đòn tấn công của đối thủ, Trần Mộng lập tức phản công từ thế phòng ngự, khóa chặt đường bóng dọc biên. Chính đòn phản kích này đã giúp Trần Mộng giành được điểm số. Đây là đường bóng thường mang lại hiểm họa lớn nhất của nàng Trần Mộng. Đường bóng này, đối thủ đã đánh quá ngắn về phía bên thuận tay, nhưng tiếc thay lại ra khỏi bàn. Tình thế trên sân vẫn còn hơi bế tắc. Trần Mộng thắng 11-8, giành lấy ván thứ 5, dẫn trước 3-2 chung cuộc. Trong Á vận hội gần đây, ở vòng tuyển chọn đội tuyển nữ Nhật Bản, Hayata đã đánh bại Itomima và giành được một suất tham dự nội dung đánh đơn. Trần Mộng tiến vào ván thứ 6, ung dung đạt tới điểm quyết định match point với tỷ số 10-5. Tuyệt chiêu đã thi triển hết, kiếm khí vẫn không ngừng nghỉ, nay còn ra đòn hiểm ác hơn nữa, đã tung ra vài chiêu công phạt cực kỳ đẹp mắt. Cuối cùng, Trần Mộng đã chiến thắng với tỷ số 4-2, vượt qua hiểm nguy một cách ngoạn mục và giành được thắng lợi cuối cùng.